Mỗi câu chuyện là một góc đời thường. Có những câu chuyện nhẹ nhàng nhưng cũng có những hành trình đi qua lằn ranh mỏng manh giữa sự sống và cái chết với đức tin không lay chuyển. Hạt muối thân mời bạn lắng nghe lời tâm sự từ một người nữ đơn độc nhưng trung kiên hầu việc Chúa. Bạn ơi, mình vừa vào bệnh viện theo lịch hẹn của bác sĩ. Và sau khi đã xem qua kết quả sinh thiết, mình được chỉ định làm một loạt các xét nghiệm để tìm nguyên nhân của những cơn đau âm ỉ kéo dài. Thế là thuốc cảm quang được tiêm vào cơ thể. Mình nằm yên trên chiếc giường lạnh, máy bắt đầu chuyển động đưa mình vào bên trong. Bạn biết không, thời gian ấy không dài nhưng cũng đủ để suy nghĩ. Đến một lúc nào đó ai cũng phải dừng lại, không phải vì chọn lựa nhưng vì không còn cách nào khác. Khi ấy những ồn ào bên ngoài lắng xuống, nhường chỗ cho một khoảng lặng sâu thẳm ở bên trong, nơi mà mình phải đối diện với chính mình, yếu đuối, mong manh, không còn gì để che giấu. Mình không thể phủ nhận những hao mòn theo năm tháng đang diễn ra trong thân xác này. Có những ngày lực bất tòng tâm, nó không theo ý mình nữa. Mỗi cử động trở nên chậm chạp, mỗi bước đi như mang theo một sức nặng vô hình. Lòng thì vẫn muốn làm, nhưng sức thì cạn kiệt. Và nếu đây là chặng cuối của đời mình, thì nói bạn nghe, cũng không còn điều gì để phàn nàn. Chỉ thấy ơn xót thương Chúa dành cho mình quá lớn. Nhìn lại năm tháng đã đi qua, có những lúc đau đến mức chỉ muốn buông xuôi. Có những đêm dài không ngủ, chỉ nằm yên chờ sáng. Có những ngày yếu nên nỗi ngồi dậy cũng là một điều khó. Nhưng rồi lạ lắm, nhiều lần Chúa nâng mình dậy, cho mình đủ sức để bước ra. Mình không dám nói trước điều gì, nhưng lòng thật bình an. Và nếu thân thể này có yếu đi thì ơn Ngài lại nâng đỡ nhiều hơn. Nếu một ngày nào đó phải dừng lại thì cũng chỉ là trở về với đấng yêu thương mình. Bệnh tật không định đoạt số ngày của mình trên đất, vì số các ngày định cho mình đã biên vào sổ của Chúa. Cảm tạ Ngài. Mình nói thật lòng, cái cảm giác sợ hãi từng xâm chiếm mình, nhưng nó không phải là sự lựa chọn của mình. Không có lý do gì để phải sống chung với nó. Như vua David đã nói, dầu khi tôi đi trong trũng bóng chết, tôi cũng chẳng sợ hãi gì, vì Chúa ở cùng tôi. Cả những khoảnh khắc cô đơn cũng vậy. Lắm khi bận rộn khiến mình chẳng nhận ra mình đơn độc, nhưng khi sức khỏe suy giảm thì nó lại đến. Không ồn ào dữ dội, chỉ lặng lẽ bao phủ như một màn sương mỏng. Dù đã quen sống một mình nhiều năm nay, nhưng quen không có nghĩa là không hụt hẫng. Không có nghĩa là lòng không còn những xao động trong những phút giây tĩnh lặng. Nhưng chính trong những khoảnh khắc đó, khi mà tâm linh mình mòn mỏi, thì Chúa biết rõ đường lối mình. Ngài có cách để dẫn mình đi qua những mùa khó khăn. Mình không trốn tránh thực tại, nhưng đứng vững ở trong đó, rằng dẫu yếu mỏng, cô đơn, nhưng sâu thẳm luôn có một nguồn sáng, tuy nhỏ mà bền bỉ, đủ giữ cho lòng không rơi vào tuyệt vọng. Đó là sự đỡ nâng của Chúa Thánh Linh. Ngay cả khi không có ai bên cạnh, thì bàn tay của đấng đầy yêu thương ấy vẫn âm thầm mà vững chắc nắm lấy mình. Không cần phải thấy, chỉ cần tin. Thật vậy, không cần phải thấy, chỉ cần tin. Bạn thân mến, những chia sẻ rất thật về những khoảnh khắc yếu đuối nhất có thể sẽ khiến lòng chùng xuống. Nhưng điều đọng lại không phải là tuyệt vọng, bất an, mà là hy vọng và bình an, khi biết rằng ngay trong trũng thấp của cuộc đời, Chúa vẫn không để những ai trông cậy Ngài bước đi một mình. Vua David là người của tấm lòng Chúa. Trong những giờ phút căng thẳng đầy lo lắng, ông cũng đã nói rằng, trong ngày sợ hãi, con sẽ đặt trọn niềm tin nơi Ngài. Thi Thiên 56 câu 3. Bạn và tôi đều có thể làm như vậy khi đứng trước bất cứ nỗi sợ nào. Chúa không để chúng ta chiến trận một mình.
dù đó là trận chiến của bệnh tật, hôn nhân hay tài chánh. Bất cứ trận chiến nào, Chúa cũng ở bên cạnh những tấm lòng nương cậy Ngài. Và không có bất cứ điều gì phân rẽ mình khỏi tình yêu của Chúa. Đừng để nỗi sợ bóp nghẹt mình, nhưng hãy chuyển đổi tâm trí từ sự sợ hãi sang sự thành tín của Chúa, thì mọi thứ sẽ thay đổi. Nguyện mong mỗi chúng ta luôn tìm thấy sự yên nghỉ trong chính tình yêu Ngài. Dù không biết ngày mai sẽ thế nào, tôi chỉ sống nếp sống mỗi ngày. Tôi không mơ nơi sáng giàu huy hoàng, chân trời tiếng đổi thay nào hay. Lòng không lo ngày sau sẽ thế nào, tôi chỉ nghe tiếng Chúa nhủ khuyên. Ta đang đi với con trong cuộc đời, vì ta biết trước con mọi điều. Không biết ngày mai sẽ thế nào, sẽ nghèo đói, sẽ luôn no lành. Như chim kia Chúa đêm ngày dắt dìu, tâm tình Chúa trên tôi đẹp sao. Đường tôi đi dù gặp lắm nguy nan, trong lửa cháy nước tuôn ngập tràn, nhưng Giêsu giúp tôi trong mọi đường. Đời tôi luôn sống trong an lành. Người đi trước Xin share để bạn bè cùng nghe và nhấn nút subscribe để cập nhật được bài mới nhất từ Hạt Muối.